Hả? Dừng không? Dừng đi. Tôi đến đòi lại sự công bằng. Tôi đến tìm hai vị ca ca của tôi, không liên quan đến mọi người. Mong mọi người hãy tránh ra. Tránh ra. Yêu nữ tôi ra kia, người hại chết đại dương còn dám quay về đây sao? Tôi đã nói rồi, người giết chết cha tôi không phải là tôi, là Phàn Lâm và Phàn Hổ. Nếu Phàn Lệ quê tôi có nửa lời giả dối, tôi sẽ bị dạn tiện xuyên tâm. Yêu nữ, đừng dùng lời mê hoặc chúng tôi. Nếu mẹ ta muốn giết các ngươi, vừa rồi các ngươi đã chết vài chục lần rồi. Mau tránh ra đi. Nói đúng á. Chứ nãy giờ bắn ngoài đâu trúng. Tránh ra. Lùi đi, lùi đi. Lùi đi. Còn chạy đi đâu? Hai súc sinh giết cha kia ngang nhiên dám xuất hiện à? Đúng là ông trời có mắt. Dòng linh của cha cũng kêu bọn ta trả thù cho mấy đó. Tại sao phải giết cha ta? Tại sao lại tại sao? Tại sao vậy? Ngươi tưởng ngươi sủa như chó dại thì có thể rửa sạch tội trạng của ngươi sao? Ngươi còn xáo biện chứ gì? Trong Hỗn Thiên Kỳ Bàn, nhớ lại lúc cha ta bị giết, chính mắt ta đã nhìn thấy các người đã giết chết cha ta. Đừng hòng chối cãi. Quan đường, có nói ngàn lần đi nữa vẫn là quan đường. Làm gì có Hỗn Thiên Kỳ Bàn, đúng là ăn nói bậy bạ. Nếu ngươi còn chút lương tri, hãy tự tử trước mộ của cha. Nếu không, buộc chúng tôi phải thế thiên hành đạo. Ta không muốn cốt nhục tương tàn. Ta cho các người thêm một cơ hội cuối cùng. Tại sao lại giết chết cha ta? Lê Quê, đối với súc sinh không cần nói nhiều. Trả thù cho cha, thế thiên hành đạo. Vậy nói đúng. Nếu mày còn động lòng từ bi, sau này sẽ còn thiệt hại nhiều mạng người nữa. Các người có nhận tội hay không? Ai cười? Ai gì? Phàn Lê Quê, cuộc chết đến nơi rồi. Đây là chuyện gia đình chúng tôi, không liên quan tới các người. Đừng giúp ác làm dữ. Phàn Lê Quê, lão phù đến đây để trả thù đó. Họ là ai? Giết họ đi. Mới nhận đại phong. Phàn Lê Quê, yêu thuật của ngươi hết lên rồi. Người đâu? Giết họ mau. Xông lên. Chạy đạo thành binh. Hả? Đâu có vậy? Mày thấy có ba người à? Hả?
Tha cho ta đi. Tha cho ta. Sao lại giết cha ta? Lê Quê, không phải ta. Không liên quan đến ta. Do ca ca bày ra đó. Không phải ta giết. Ngươi Ta mà. Lê Quê. Lê Quê, sinh. liên quan đến ta. Đừng giết ta. Lê Quê, muội hãy nể tình cha mà tha cho chúng tôi. Dù sao đi nữa, chúng tôi cũng là ca ca ruột của muội. Lê Quê, nếu muội giết chúng tôi, ai sẽ nói giỏi Phàn gia đây? Lê Quê, cha ở nơi trên suối nhất định chết không yên lòng. Lê Quê, Lê Quê. Lê Quê, Lê Quê, ta biết lỗi rồi. Ta sai rồi. Lê Quê, ta sai rồi. Ta thề sau này sẽ chừa. Ta không dám nữa. Ta biết lỗi rồi. Lê Quê, Lê Quê, ta biết lỗi rồi. Lê Quê. Lê Quê, tha cho ta đi. Tha cho ta đi. Ta biết lỗi rồi. Lê Quê, ta xin muội đó. Tha cho ta đi. Lê Quê, ta sai rồi. Ta sai rồi. Ta sai rồi. Lê Quê, tha cho ta đi. Tha cho ta đi. Tha cho ta đi. Cha. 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 Cô ăn trái cây cho đỡ khát đi. Đa tạ huynh. Không cần đa tạ. Chúng ta cùng hội cùng thuyền, sao lại khách sáo với ta? Còn bao lâu mới đến Hàng Giang Quan? Khoảng 2 ngày nữa. Sau khi đến Hàng Giang Quan, huynh lo công việc của huynh, còn tôi tiếp tục lên đường. Cô không ở lại Hàng Giang Quan sao? Không. Vậy cô định đi đâu? Tôi về nhà. Đã lâu tôi không về thăm nhà rồi. Rồi sau đó? Sau đó hả? Tôi cũng chưa biết. Có lẽ sẽ ở nhà đến già. Cô cam lòng sao? Không có là cam lòng hay không, số phận là như vậy đó. Tôi từng đấu tranh để giành lấy, cuối cùng vẫn là hai bàn tay trắng. Tôi có thể làm gì được? Cô có thể vì Tiết Đinh Sang, chẳng lẽ cả đời không lấy chồng sao? Cô làm như vậy có đáng không? Ta tin trên thế gian này nhất định có người tốt hơn Tiết Đinh Sang. Có lẽ cô chưa để ý đến thôi. Thậm chí người đó còn ở bên cạnh cô, chẳng qua cô không phát hiện thôi. Đủ rồi. Trong thâm tâm tôi chỉ có mình Đinh Sang ca ca thôi. Giả lại làm người phải biết tự lập, không thể chỉ biết ỷ lại người khác.
Ý tốt của huynh tôi xin ghi nhận. Sao đây lại có thể bị ổi hèn hạ như vậy? Ngang nhiên dám phanh phui sự thật ta cho buôn giết cha ngay trước mặt của ả chứ hả? Đại ca, lúc đó do tình thế bắt buộc, nếu đệ không làm vậy làm sao đánh lạc hướng được ả chứ? Đại ca, lúc đó huynh cũng nhìn thấy đệ gian xin ả như thế nào mà. Đại ca, đệ sau này đệ sẽ sửa đổi. Lần này là lần cuối cùng. Đại ca, sau này đệ nhất định sẽ đi trước bão quân. Trời có sụp xuống đệ cũng chống lên. Đại ca, hiện nay Hàng Vạn Quan chẳng phải nằm trong tay huynh sao? Đại ca, sau này đệ xin chữa. Còn sau này nữa hả? Hai người chơi vui thật đó. Dương Phiên, người tới đây làm gì? Tôi đến đây gặp quý ngài để bàn đại sự. Người lấy tư cách gì? Người tưởng mình là ai? Ta là cấp trên của quý ngài. Cái gì? Người nói đùa gì vậy? Đúng rồi. Chắc công văn của triều đình chưa kịp chuyển đến. Bây giờ thân phận của bổn quan là An Tây đô hộ phủ đô hộ. Quý ngài mau quỳ đón ta đi. Dương Phiên, ngươi làm đô hộ thì sao? Trong mắt của ta, ngươi vẫn là con chó thôi. Dương đại nhân, Dương đại nhân, ngài giúp tôi đối phó hắn đi. Sau này Hàng Vạn Quan sẽ nghe lời của ngài đó. Tên xuất sinh phản bội kia, hôm nay ta phải giết ngươi. Ngươi còn nhớ giấc mơ ngày xưa của ngươi không? Thì đó là có thật. Dương đại nhân, đa tạ Dương đại nhân, đa tạ Dương đại nhân. Sau này Phan Hổ và Hàng Vạn Quan đều nghe lệnh của ngài. Tôi nhất định tôn ngài lên hàng đầu. Tôi nghe lời của ngài, tôi nghe lời của ngài. Thật sao? Thật, đương nhiên là thật rồi. Vậy ngài còn nhớ giấc mơ ngày xưa của ngài không? Nhớ chứ. Đúng rồi, chính là cảnh này. Cảnh này y như là trong mơ của tôi vậy. Lúc đó chính ngài đã cứu tôi. Rất tiếc giấc mơ của ngài vẫn chưa hết đâu. Vẫn chưa hết hả? Vậy kết quả sẽ ra sao? Tại sao vậy? Tại vì ta không giết ngươi thì sẽ bất lợi cho ta. Thế tử, vậy Sau này ta là chủ tử của các ngươi. Nếu có ai không phục có thể tự ý đi khỏi đây. Tiên chức nguyện đi theo đại nhân. Dầu sôi lửa bỏng, nghĩa bất từ nan. Các ngươi truyền lệnh của ta, kẻ nào lập công cho ta, ta thưởng theo công lao. Ngược lại, kẻ nào không phục ta sẽ chịu hậu quả như Phàn Long Phàn Hổ. Dạ.
Mẹ ơi, hôm đó con đi khỏi Thiên Lang trại có phải là sai lầm không? Nếu con tiếp tục cướp phú tế bần, con sẽ tránh được việc đau khổ như hôm nay. Con biết Quỳnh ấy không đến tìm con nữa đâu. Nào là nhân duyên do trời định, chỉ là gạt người. Mẹ nghĩ có đúng không? Lê Quê, cuối cùng ta đã tìm được nàng rồi. Tại sao chàng lại đến tìm thiếp? Ta đến đón nàng về nhà. Chàng đã hoàn toàn tin thiếp rồi sao? Lê Quê, ta lặn lội ngàn dặm đến đây để tìm nàng. Thành ý của ta như vậy, nàng không cảm nhận được à? Nhưng mà nếu chàng không hoàn toàn tin tưởng thiếp, sau này giữa chúng ta có xảy ra vấn đề gì đó, chàng vẫn sẽ cư xử như trước, có đúng vậy không? Thì còn phải xem là chuyện gì nữa. Nếu như thiếp nghi ngờ chàng phản bội thiếp, chàng sẽ làm gì? Sao ta lại phản bội nàng? Ta là hạng người như vậy sao? Hả? Nếu chàng thực sự tin tưởng thiếp, sao còn đến với Trần Kim Định nữa? Ta... Chàng nói đi. Được. Ta nói với nàng, chuyện này xảy ra là có lý do của nó. Chính Kim Định đã dùng nhiếp hồn linh để mê hoặc ta, làm cho ta mất hết lý trí. Lúc bây giờ ta thật sự không biết là ta đã nói gì nữa. Ta thật sự không có. Thật chứ? Thật đó, nàng nhất định phải tin ta. Lê Quê, ta cho nàng biết sự thật. Tuy ta rất mong được trở về như ngày xưa, để có thể tự do tự tại tìm kiếm cuộc sống của riêng ta, nhưng ta phát hiện ra rằng không thể làm như vậy được. Nếu như không có nàng, ta không thể sống vui vẻ. Ta ăn không ngon, ngủ không yên. Ta cũng không biết bắt đầu từ lúc nào ta không còn là Tiết Đinh Sa của ngày xưa nữa. Ta... Gạt người ta. Sao nàng lại nói vậy? Là thật đó. Nếu như nàng không chịu tin thì ta phải đành chịu. Ta không quấy rầy nàng nữa. Ta đi đây. Nè, chàng bỏ đi thật sao? Chứ biết làm sao bây giờ. Hẹn ngày gặp lại thôi. Chàng làm rớt đồ rồi kìa. Hả? Ngày mai cô quyết định về sao? Đa tạ huynh tổ chức tiệc tiễn chưa? Đừng có sáo như vậy, chúng ta là bạn thân với nhau mà. Nè, ta chúc cô ngày mai thuận buồm xuôi gió. Hay là ngày mai ta tiễn cô một đoạn? Không cần đâu. Trên đời không có buổi tiệc nào mà không tàn. Đúng vậy, cô nói rất đúng. Vậy chúng ta cạn ly đi.
là cô ép ta làm. Nè, chàng làm gì vậy? Đừng bước qua đây. Ê, nương tử, ta đã là áp trại phu quân của nàng rồi, sao nàng còn căng thẳng như vậy? Thiếp không căng thẳng. Chàng đừng qua đây là được rồi. Nương tử à, ta biết chuyện hôm trước. Ta cầu xin nàng hãy độ lượng bỏ qua cho ta, tha lỗi cho ta nha, có được không? Tha lỗi cho ta đi, ha? Thiếp không làm khó chàng đâu. Chàng đã làm áp trại phu quân của thiếp, vì chàng phải tuân thủ quy định của Thiên Lang trại chúng tôi mới được đó. Hả? Quy định? Quy định gì vậy? Phá ải. Một là chàng phải đánh bại thiếp, nếu không phải lựa lời để dỗ dành thiếp. Hai chọn một. Hôm nay là ngày vui cơ mà, chuyện đánh nhau đổ máu thì miễn đi. Hay là gì? Ta lựa lời hay để nói? Ta nói 10 câu. Được. Nói 10 câu. Được. Nghe kỹ nha. Nương tử xinh đẹp như hoa, yêu kiều diễm lệ. Nè, giả dối, ngây thật, không được. Không tính hả? Nương tử thông minh, lanh lợi. Nè, câu này thiếp thường xuyên nói, chàng bắt chước thiếp. Câu này không tính. Không tính hả? Phải. Lại không tính. Được. Nương tử sắc nước hương trời, dễ thương hơn người, đẹp ơi là Dừng đẹp. Dừng lại. Chàng biết thiếp không được ăn học nhiều, đừng nên nói chuyện văn nho với thiếp nữa. Mấy câu này thiếp nghe không hiểu, không tính. Vậy mà nó không hiểu à? Để nói đơn giản một chút, để coi. Để nói gì đây ta? Xảo tiếu sảnh hề, nghiêng nước nghiêng thành. Gạt thiếp, chàng không phải là khen thiếp đâu. Hả? Không cần câu khác hả? Tất nhiên là có rồi, nhiều vô số kể luôn. Để coi phải nói cái gì đây. Thẳng thắn độ lượng, lòng dạ hiền lành. Dư hơi. Tất cả mọi người đều biết thiếp như vậy mà. Thấu tình đạt lý và hiểu ý ta. Nè, nói sai sự thật. Cũng không tính luôn. Còn câu nào khác không? Có. Còn không? Chờ một lát. Sợ Tiết Tinh Sang, thường ngày chàng khéo ăn nói lắm kia mà. Thực ra chàng vốn không biết trong lòng người đàn bà thích những gì. Hả? Tướng công tội nghiệp cho chàng. Nếu chàng không nghĩ ra được, tối nay chàng phải dựng không gối chiếc rồi. Hả? Nè, Lê Quê à, nè hãy nghe ta nói. Trong cuộc đời của ta chưa từng động lòng với bất kỳ cô gái nào. Trong lòng của ta chỉ có mình nàng thôi. Ta thương nàng đến nỗi có thể từ bỏ tất cả. Ta yêu nương tử đến nỗi muốn điên lên luôn. Nè, chẳng phải chàng nói thương và yêu không giống nhau hay sao? Chẳng hay bây giờ chàng có thể xác định chàng có thật lòng yêu tiếp không? Nếu mà huynh không yêu muội thì sao huynh lại lặn lội đường xa đến tìm muội chứ? Nếu mà huynh không yêu muội, sao lại vào đêm động phòng qua chốt hết lòng với muội, chiều ý hết mật chứ? Như vậy gọi là chiều ý hết mật sao? Có phải huynh cảm thấy rất uất ức không? Không phải là uất ức, huynh là chỉ muốn biết Tiết Tinh Sang cả đời này chỉ yêu một mình Phàn Liên Quê muội. Huynh yêu người thế này
Vì muội cho huynh được toại nguyện đi. Có được không? Đồng ý đi. Vậy nếu muội không chịu thì sao? Không chịu. Vậy thì không phải toại nguyện rồi. Buông ra mà. Không buông. Từ lúc quen nhau đến nay, chúng ta từng trải qua rất nhiều sóng gió. Rốt cuộc thì chúng ta đã đến với nhau rồi. Lần đầu tiên thiếp gặp chàng, thiếp đã thương chàng rồi. Vậy mà thiếp phải theo đuổi chàng suốt 23 tháng 19 ngày và 11 canh giờ. Trong thời gian đó, ngay trong mộ của sói mẹ, chàng hứa sẽ lấy thiếp, dẫn thiếp đến kinh thành bái đường thành hôn. Khoảng thời gian là 2 tháng 5 canh giờ. Trong khoảng thời gian đó, chàng đối với thiếp xem như là chiều chuộng nhất. Nhưng từ khi chàng từ thiếp tới nay 6 tháng 21 ngày và 7 canh giờ. Như vậy có nghĩa là có ít nhất 15 tháng và đúng 3 ngày thiếp đều phải vất vả đeo bám chàng. Nhưng chàng không đếm xỉa tới thiếp. Lê Quê, sao hả? Những gì thiếp vừa nói có phải làm cho chàng tự trách mình hay không? ta biết ngày xưa ta từng hứa với nàng, nhưng mà đều thất hứa. Ta không dám hứa là sau này ta sẽ làm cho nàng vui vẻ hạnh phúc từng ngày. Nhưng có một chuyện này ta nhất định sẽ làm được. Đó là kiếp này ta chỉ yêu duy nhất một mình nàng, đến chết không phai. Trăng đêm này thật là đẹp. Ước gì có thể kéo nó tới gần hơn. Chuyện đó đơn giản thôi. Thật sao? Ừ. Nãy nhắm mắt lại đi. Dạ, đúng đúng. Đẹp thiệt đó. Đây là món quà nho nhỏ do ta tặng nương tử đó. Cảm ơn tướng công. Dạ. Nàng thích không? Thích lắm. Nàng có vui không? Thiếp rất là vui. Nàng vui thật chứ? Thiếp rất là vui. Rốt cuộc thiếp đã tìm được người cùng thiếp chung sống cho tới già.
Cuối cùng tôi có gia đình rồi. Ông trời, Nguyệt lão, đa tạ các vị. Ta thấy rất là vui. Kim Định, tối qua chúng ta uống quá chén cho nên không thể tự kiềm chế mình được. Không, Quỳnh đi khỏi đây ngay. Kim Định, nghe ta giải thích đi. Ta muốn lấy nàng làm vợ thiệt mà. Tôi không nghe, Quỳnh đi khỏi đây ngay đi. Nàng hãy bình tĩnh đi. Để chúng ta đã ăn ở với nhau rồi. Ta không bỏ nàng đâu. Câm miệng. Ai ăn ở với Quỳnh? Kim Định, Quỳnh còn đứng đây tôi sẽ giết ngay. đừng manh động. Ta sẽ đi ngay. Đi đi, Quỳnh đi đi. Ta đi ngay. Quỳnh đi ngay đi. Bên đây. Chờ một lát. Xong chưa? Để tiếp xem lại. Ừ. Xong rồi. Nè, một bên cao một bên ngắn. Chẳng biết vẽ hay không? Biết chứ, đẹp lắm. Không vấn đề gì. Nè, có cần tiếp vẽ giùm chàng không? Ê, đàn ông ai vẽ chân mày không vẽ? Nè, mau lên đi, mau lên. Không vẽ, không vẽ. Tiếp nói được là được, mau ngồi xuống đây. Ngồi xuống. Nè, vẽ chân mày mặt kỳ lắm. Tiếp nói được là được, ngồi yên. Qua đây, ngồi yên đi mà. Như vậy lần sau chàng sẽ biết vẽ giùm cho Tiếp. Nè, ngồi yên. Không được, không được, không được. Kim Định, là lỗi của ta. Nàng ở lại đi. Ta sẽ tốt với nàng mà. Sẽ chăm sóc nàng suốt cuộc đời này. Kim Định à, nếu nàng lên đường một mình ta sẽ đi theo nàng. Đi theo tôi? Quỳnh không cần công danh sao? Công danh tuy có quan trọng, nhưng đối với ta, nàng quan trọng hơn. Đừng đốt tội ngay trước mặt tôi nữa. Từ lúc tôi uống say làm nhục tôi không giết Quỳnh vì Quỳnh từng cứu tôi. Dương Phi tôi cho Quỳnh hay Trần Kim Định tôi ân oán rõ ràng. Từ nay về sau Quỳnh và tôi không còn chút quan hệ gì nữa. Kim Định, ta thật lòng yêu nàng mà. Sao nàng không chịu tin ta một lần vậy? Cho ta một cơ hội đi. Quỳnh không xứng đáng. Ta không xứng đáng? Chẳng lẽ Tiết Đinh Sằng mới xứng đáng sao? Ta thua kém hắn những gì? Võ công, tướng mạo, hay là bản tánh? Địa vị. Quỳnh ấy là thế tử của Bình Liêu Dương, thế bằng hầu tước. Hầu tước đáng kể gì? Ta còn là dòng dõi hoàng tộc, là thiên hoàng quý trụ thật sự. Nếu không bị Lý Thế Dân cướp ngôi vua, ta đã là hoàng đế đại đường rồi. Quỳnh điên rồi sao? Ăn nói bậy bạ. Kim Định à, ta phải làm gì nàng mới chịu tha lỗi cho ta? Đi chết. Nè, nàng hận ta như vậy sao? Phải. Được, ta cho nàng toại nguyện.
Nàng ở lại đi. Nếu không, ta thà chịu chết. Quýnh điên rồi sao? Tôi nghĩ Quýnh điên thật rồi. Ta điên với nàng đó. Ta chết không hối tiếc. Thức rồi hả? Ta thức rồi. Chàng thấy sao? Hoa do nàng trồng rất là đẹp. Đẹp lắm. Thật sao? Tại vì cây hoa này đối với thiếp mà nói có ý nghĩa khác nhau. Cây hoa này do 2 tỷ muội trong sơn trại của thiếp trồng. 2 tỷ muội đó vì giúp chúng ta đến được với nhau, cho nên đã bị người ta giết hại. Cho nên mỗi khi thiếp đến ngắm cây hoa này, thiếp đều cảm thấy tự trách mình. Thiếp muốn dùng đắp cho nó càng ngày càng thêm đẹp. Thật ra chúng ta đến với nhau đúng là không dễ dàng chút nào. Đinh Sang, chàng biết không, chàng chọn lựa chung sống với thiếp, chàng cũng từ bỏ rất nhiều, hy sinh rất nhiều đúng không? Đâu có. Càng ngày ta càng cảm thấy là một áp trại phu quân, nếu so với làm quan, có thể nói là tốt hơn rất nhiều. Có được một cuộc sống không chịu sự ràng buộc, và có một nương tử tốt như vậy lúc nào cũng ở bên cạnh, ta còn đòi hỏi gì nữa. Nhưng thiếp lại khác với người ta, không hiền lương thục đức, không cầm kỳ thi họa. Chàng chung sống với thiếp lâu ngày có cảm thấy chán không? Nếu như nàng muốn học những thứ đó, ta có thể dạy nàng. Cho dù nàng không thích học những thứ đó, ta cũng không trách nàng. Chúng ta vẫn có thể sống an nhàn ngay tại nơi này. Như vậy ta cũng cảm thấy vui. Nhưng thiếp rất bận rộn đó. Hả? Ví dụ như sơn trại của chúng ta, thiếp chuẩn bị cho xây dựng lại, phải xây thêm nhiều căn nhà, chàng nghĩ sao, có sợ mệt hay không? Bất luận nàng muốn làm gì, ta đều chấp nhận đi theo nàng để nâng khăn sửa túi. Thật không? Thật mà. Không hối hận? Không hối hận. Móc tay. Hay lắm. Kiếp sau thiếp vẫn phải lấy chàng. Thôi được. Vậy kiếp sau ta cũng vẫn sẽ lấy nàng. Chúng ta vội vã đi khỏi kinh thành, cho nên không mang theo nhiều quần áo. Do đó ta đã tự quyết mua số quần áo này cho nàng. Nàng xem có thích không? Tôi không cần. Thật ra số quần áo này được may theo những kiểu mà nàng thường mặc. Nàng mặc thử đi. Tôi đã nói tôi không cần. Sao quần dài hơi quá vậy? Nếu nàng không thích, vậy ta mang ra ngoài. Dương Phiên, nếu Huynh đã là đô hộ, tương lai ngấm dốc, biết bao nhiêu cô gái cho Huynh chọn, tại sao cứ chọn tôi? Tại vì ta thật lòng muốn lấy nàng làm vợ. Huynh đang ép tôi sao? Không phải. Nàng vì ta ở lại, ta đã mãn nguyện lắm rồi. Nàng yên tâm đi, ta thề không ép nàng đâu. Ta sẽ chờ đến khi nào nàng thật lòng đón nhận ta. Thôi được, ta không quấy rầy nàng nữa. Nghỉ ngơi cho khỏe đi. Tỷ tỷ, có người tự xưng là Mã tổng quản của Phàn Dương phủ đến hàng gia quan cầu kiến, còn mang theo 2 xác chết. Đó là Phàn Long và Phàn Hổ. Ai đã giết họ vậy?